Chỉ vì mẹ không mua búp bê Barbie chem chép cute mà cô bé này đã ỉa và đái giữa chợ. Mẹ cô bé cho biết rằng, mẹ cô bé dẫn cô bé đi mua sách để trị rắn độc thì đi ngang qua sạp đồ chơi. Cô bé muốn mua bộ búp bê Barbie chem chép cute nhưng mẹ cô bé không cho vì cô bé đã lớn như Hà Bá. Cô bé này đã bắt đầu ăn vạ nên đã ỉa và đái ở giữa chợ. Theo người dân cho biết cô bé đã ỉa và đái vào những sạp bán chem chép, bán đồ chơi và tiệm sách. Người dân cho biết thêm, cô đã đái hơn 10 lít nước đái và 10 tấn cứt.